có ngã nên còn trẻ con. Từ rừng già Chu đến với người, vẫn ham ăn với lại ham chơi. Ôi con ơi, ôi con ơi, mau lớn nhanh có đôi gà to, có sức đi một dặm đường xa, kêu bố cho buồn làng của ta. Ôi con ơi, ôi con ơi, mau lớn nhanh có đôi gà to, có sức đi một dặm đường xa, kêu bố cho buồn làng của ta. Ngày này là voi con ở bàn đôn. Voi con ở bàn đôn. Voi chờ Tây Nguyên này, voi em ở Gia Lai này. Voi con ơi, voi con ơi, voi con ơi. Ngày này là voi con ở bàn đôn. Voi con ở bàn đôn. Voi chờ Tây Nguyên này, voi em ở Gia Lai này. Voi con ơi, voi con ơi, voi con ơi. Một lần thôi người, một lần thôi đừng. Hãy nói với anh rằng voi nó sẽ quay lại. Đừng để em một mình, đừng để những ngàn tình vụt bay theo tiếng mưa rơi ngoài kia. Chờ voi mãi rồi, đợi voi mãi rồi, con tim anh đang khô héo từng ngày. Voi có hay chăng và voi có biết chăng, nơi đây trái tim anh đang lặng câm. Nếu như một ngày mai voi còn quay trở lại, thì anh sẽ đi cùng voi mãi mãi. có voi thật rồi, đã yêu voi rồi, từ đây ta luôn có nhau. Chú voi con ở bản đồ, chưa có ngã nên còn trẻ con. Từ rừng già chú đến với người, vẫn ham ăn với lại ham chơi. Chú voi con ở bản đồ, chưa có ngã nên còn trẻ con. Từ rừng già chú đến với người, vẫn ham ăn với lại ham chơi. Voi con ơi, voi con ơi, mau lớn nhanh có đôi gà to, có sức đi một dặm đường xa, kêu bố cho buồn làng của ta. Voi con ơi, voi con ơi, mau lớn nhanh có đôi gà to, có sức đi một dặm đường xa, kêu bố cho buồn làng của ta. Ngày này là voi con ở bàn đôn. Voi con ở bàn đôn. Voi cha ở Tây Nguyên này, voi em ở Gia Lai này. Voi con ơi, voi con ơi, voi con ơi. Ngày này là voi con ở bàn đôn. Voi con ở bàn đôn. Voi cha ở Tây Nguyên này, voi em ở Gia Lai này. Voi con ơi, voi con ơi, voi con ơi. Xin kính chào quý vị và các bạn. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với buổi livestream đặc biệt ngày hôm nay. Và thưa quý vị, mở đầu chương trình chúng ta vừa được thưởng thức bản Chú Voi Con ở Bản Đôn, một bài hát vô cùng quen thuộc của nhạc sĩ Phạm Tuyên đối với rất là đông đảo các thế hệ thiếu nhi Việt Nam. Có điều làm cho Quỳnh Hương cảm thấy rất là bất ngờ là ngày hôm nay bản Chú Voi Con ở Bản Đôn đã được phối lại và được thể hiện bởi những cái giọng hát rất là khỏe và trẻ trung, rất là giàu cá tính. Và có một điều khá đặc biệt nữa mà Quỳnh Hương muốn bật mí với các bạn ngay liền bây giờ đó. Đó chính là ca khúc vừa rồi đã được thể hiện bởi 9 tập thể ban lãnh đạo của Tổng Công ty Cổ phần Bảo hiểm Bảo Long. Những giọng hát rất là đặc biệt, tràn trề, nhiệt huyết và năng lượng, đúng không ạ? Thưa quý vị và các bạn, ca khúc cover vừa rồi cũng đã là một mở màn đầy tính ẩn dụ đối với một cái thông điệp là Bảo Long luôn mong muốn mang đến cho khách hàng sự ấm áp, thân quen bằng những giá trị chân chính được tạo ra trong suốt chiều dài lịch sử phát triển của mình. Đồng thời Bảo Long cũng không ngừng tiên phong đổi mới để bắt kịp những xu hướng của thời đại.
Và hẳn các bạn cũng đã nhìn ra cái thông điệp chính của buổi livestream ngày hôm nay, 25 năm đồng hành, đồng chia sẻ nhằm tạo dựng một cộng đồng bình an và thịnh vượng. Đó cũng chính là chủ đề của chương trình này. Và không để cho quý vị và các bạn phải chờ đợi lâu, chúng ta hãy cùng chào đón và trò chuyện với bác Nguyễn Thành Long, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Cổ phần Bảo hiểm Bảo Long, để cùng với ông chia sẻ những câu chuyện thú vị xoay quanh chuyện nghề bảo hiểm, cũng như là những câu chuyện chưa từng được kể. Xin dành một tràng pháo tay để chào đón bác Long. Dạ thưa, thú thật là khi mà Quỳnh Hương được diện kiến bác Long ở ngoài đời thì cái cảm giác đầu tiên của Quỳnh Hương là muốn gọi anh bằng anh, bởi vì trong anh vẫn còn rất là trẻ. Thế nhưng mà cho phép trong suốt câu chuyện ngày hôm nay cho Quỳnh Hương được bắt chước nhiều cán bộ công nhân viên thế hệ sau của công ty Bảo hiểm Bảo Long để gọi bác là bác Long. Một cái từ nó vừa kính trọng vừa thân thương, nó bao hàm một cái gì đó nó rất là Việt Nam của mình. Vậy thì bác Long sẵn sàng cho Quỳnh Hương xin gọi bác là bác Long ạ? Dạ rồi, như vậy câu hỏi đầu tiên của Quỳnh Hương xin được dành cho bác Long là cái bài hát vừa rồi á, nếu mà không được nhìn mặt thì có lẽ cũng không thể nào đoán được cái độ tuổi của những ca sĩ có mặt ở trong bài hát vừa rồi. Bởi vì là rất là trẻ nè, rất là giàu sức sống nè. Vậy thì hẳn là với tư cách là một trong những người truyền lửa cho Bảo Long có được ngày hôm nay thì bác đã có một cái ngọn lửa rất là mạnh mẽ để truyền cho các thế hệ tiếp sau của mình. Vậy thì hẳn rằng rất nhiều người đã muốn biết rằng cơ duyên nào bác Long đã đến với và bén duyên với Bảo Long, và bác đã có những cái suy nghĩ gì về cái hành trình phát triển của Bảo Long ạ? Xin cảm ơn MC Quỳnh Hương. Dạ. Phải nói là cái cơ duyên là may mắn cho tôi mà được về với cái tập thể Bảo Long. Thì trước đây đó, trước khi về Bảo Long thì tôi cũng có một cái quá trình cũng khoảng 20 năm trong cái ngành vàng bạc đá quý rồi ngân hàng, chứng khoán. Và cũng chính từ những cái mối quan hệ đó thì tôi có mặt hôm nay ở tại Bảo Long. Thì bản thân tôi đó thì cũng là một người rất là coi trọng cái tính lý tưởng của nghề nghiệp. Do đó đó thì tôi cũng rất là tâm đắc với cái nghề bảo hiểm. Tức là một cái nghề mà chúng tôi muốn rằng đem lại cái sự an toàn cho nền kinh tế, cho doanh nghiệp, và đặc biệt đó là cho sức khỏe của cộng đồng. Thì tôi gần 10 năm ở Bảo Long thì tôi sống trong cái tâm thế đó. Còn quá trình phát triển của Bảo Long á, thì dĩ nhiên nó cũng có những giai đoạn thăng trầm. Đặc biệt á, là từ khi Bảo Long cũng nhận được cái sự đầu tư của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, SCB, thì chúng tôi cũng đi được những cái bước dài. Tức là Bảo Long có thêm nhiều cái sản phẩm mới, doanh thu, lợi nhuận cũng tăng lên. Và cái mạng lưới của Bảo Long á, thì cũng được trải dài suốt cái chiều dài của đất nước. Nó tạo cái thuận lợi cho cái công việc bảo hiểm của chúng tôi. Chúng tôi cũng rất là tự hào có mặt ở Bảo Long trong một cái giai đoạn mà phải nói là mốc lịch sử. Tức là chúng tôi đã có cái doanh số vượt qua con số 1.000 tỷ của Bảo Long. Thì chúng tôi cũng cho đó là những cái dấu ấn, những cái thành quả của mình và anh em Bảo Long trong cái giai đoạn vừa qua. Thì luôn luôn là chúng tôi muốn luôn luôn là phát triển. Và đồng thời đó thì chúng tôi cũng nghĩ rằng mình cũng phải làm nhiều hơn nữa cho cái đoạn sắp tới. Dạ. Có thể nói là trong một cái quá trình 25 năm, gần giống như là 1/4 của thế kỷ rồi. Thì nếu ví như Bảo Long bây giờ như là một mái nhà chung rất là lớn, thì vai trò và sự đóng góp của bác Long trong cái mái nhà chung đó là như thế nào? Bác Long có thể tự họa một chút xíu, khắc họa về cái vai trò của mình được không ạ? Trước hết thì chúng tôi cũng rất là ấn tượng với cái ẩn dụ của MC Quỳnh Hương. Tức là Bảo Long là một cái ngôi nhà, có cái ngôi nhà chung, và chúng tôi cũng là một gia đình, một cái đại gia đình trong cái Bảo Long. Đại gia đình của mình tổng cộng có bao nhiêu thành viên? Hiện nay đó thì cũng khoảng hơn 1.000 thành viên. Thì trong cái ngôi nhà đó, chúng tôi muốn ở đây đó
ngoài cái việc mà định hình, định hướng cho cái phát triển sản xuất kinh doanh, thì chúng tôi muốn rằng là trong cái ngôi nhà đó thì phải xây dựng được cái giá trị của Bảo Long. Và cái mà chúng tôi hay đề cập tức là xây dựng cho được những con người Bảo Long. Thì ở đó thì chúng tôi đề cao những cái giá trị của nó, tức là cái giá trị về tinh thần trách nhiệm. Tức là anh em phải trách nhiệm với khách hàng của mình, rồi trách nhiệm với công việc và trách nhiệm với cái thương hiệu Bảo Long, tức là phải bảo vệ cái thương hiệu. Và đồng thời đó thì luôn luôn là xem chúng tôi đang cùng một mái nhà và chia sẻ những cái giá trị của Bảo Long đó ở đó. Như vậy xem ra Quỳnh Hương có thể mường tượng rằng cái vai trò của bác Long như vai trò một người cha. Tức là không chỉ là lèo lái cả một đại gia đình cùng nhau kinh doanh, kiếm ra tiền, mưu sinh và làm phát triển cho xã hội, mà còn phải dạy cho cả một cái văn hóa doanh nghiệp ở trong đó, để cho cái vai trò con người làm sao có thể là gần giống như là vừa thành công mà vừa thành nhân nữa, đúng không ạ? Vậy thì nếu mà nói về cái vấn đề con người thì bác có điều gì tâm đắc về mái nhà Bảo Long này và những đứa con chung trong cái mái nhà lớn đó? Thì trước hết thì chúng tôi cũng cảm ơn cái tập thể Bảo Long. Tức là đây là những cái tập thể mà nó quy tụ những con người sống có trách nhiệm, và đồng thời đó thì cũng luôn luôn là thấy được cái làm sao để mà truyền lửa cho những cái thế hệ sau, và đồng thời đó là quan tâm lẫn nhau. Tức là đối với chúng tôi đó thì chúng tôi rất là coi trọng những cái xây dựng về những cái ý thức con người. Ví dụ như chúng tôi nói rằng anh em Bảo Long phải tôn trọng, phải trọng cái danh dự. Chỉ có người mình, nếu mình trọng danh dự đó thì mình sẽ không để làm sao để mất cái danh dự của mình. Tức là không để cho những cái tiêu cực nó làm cho người ta đánh giá xấu về mình. Và như vậy đó thì chúng tôi cũng muốn làm sao để cho ngoài sau này, tức là những cái thế hệ Bảo Long mà sau 25 năm là phải tiếp tục phát triển, và nó càng ngày càng đi lên, có những cái tầm cao mới. Và cái tầm cao đó thì chúng tôi nghĩ rằng nó không có giới hạn. Và đồng thời đó là có thể Bảo Long ngày hôm nay thì cũng chưa phải là mạnh nhất, nhưng mà chúng tôi cũng tự hào về những con người của mình mạnh hơn ngày hôm qua và sẽ không mạnh bằng tương lai. Như vậy thì trên cái con đường phát triển rất là dài và vững chắc của mình trong thời gian sắp tới, thì bên cạnh cái sự nỗ lực của chính bản thân mình thì bác có tâm đắc hoặc là bác có những cộng sự nào của thuộc thế hệ trẻ mà bác tâm huyết và muốn chia sẻ với mọi người trong chương trình ngày hôm nay? Cái đó là cái mục tiêu của chúng tôi. Tức là hội đồng quản trị và ban điều hành luôn luôn xem cái chuyện mà xây dựng cái đội ngũ kế thừa là một cái mục tiêu quan trọng của mình. Tức là chúng tôi đặt trách nhiệm cho anh em, tức là mình cái câu hỏi của chúng tôi đó, phần chúng tôi thì chúng tôi cũng tự đặt cho mình, và đồng thời đó cũng yêu cầu mọi người đó là luôn luôn cũng phải đau đáu với một cái câu hỏi rằng bạn đã làm được gì cho Bảo Long. Đó là một cái ý tưởng xuyên suốt trong cái mà đào tạo con người của Bảo Long. Thì đương nhiên cái phần của chúng tôi chia sẻ cũng là một cái phần chung thôi. Còn nói về chuyện nghề nghiệp, nói về những cái con đường sắp tới, rồi nói về những giá trị khác nữa của Bảo Long, của nghề bảo hiểm, thì chúng tôi cũng rất là hân hạnh được giới thiệu anh Phan Quốc Dũng là tổng đốc của chúng tôi, là cái người mà có rất là nhiều kinh nghiệm và cũng có rất là nhiều tâm huyết trong cái nghề bảo hiểm. Xin mời anh Dũng. Chào anh. Chào anh. Dạ, mời anh ngồi. Dạ thưa anh Dũng, nãy giờ Quỳnh Hương có nghe bác nói về cái tâm huyết cũng như là cái trách nhiệm rất là lớn của những người lãnh đạo đầu của Bảo hiểm Bảo Long trong việc đào tạo và có thể nói là đưa ra được những con người mà gọi là vừa hồng vừa chuyên á. Thì được biết là anh Dũng cũng là một trong những người
tạm gọi một cái từ là lăn lộn trong ngành bảo hiểm từ những cái ngày đầu tiên, những cái năm đầu tiên mà bảo hiểm đã hình thành và phát triển tại Việt Nam. Thì cảm xúc của anh như thế nào trong một cái chặng đường 25 năm thành lập Bảo hiểm Bảo Long ạ? Chào Quỳnh Hương, Dạ. chào Bác Long. Thì Quỳnh Hương biết không, ngày hôm nay khi mà ngồi ở đây để mà nhìn lại cái quãng đường 25 năm của Bảo Long, thì bất cứ một người Bảo Long nào thì cũng rất là có nhiều cảm xúc. Nhưng mà riêng đối với tôi thì cái cảm xúc đó nó đặc biệt hơn. Nó đặc biệt hơn bởi vì tôi đã bước vào nghề bảo hiểm sau khi rời ghế nhà trường đại học. Và cho đến nay, cuộc đời làm việc của tôi thì cũng đâu đó nó cũng 28 năm. Và trong cả cái cuộc đời làm việc của mình trong ngành bảo hiểm, tôi đã được rất là may mắn chứng kiến thị trường bảo hiểm Việt Nam đã được mở cửa từ những năm 94, 95 và chứng kiến suốt quá trình thị trường bảo hiểm Việt Nam phát triển cho đến ngày hôm nay. Và đặc biệt hơn nữa, mình lại được vinh dự nhìn thấy cái sự ra đời của Bảo Long, là một tổng công ty cổ phần bảo hiểm đầu tiên ở Việt Nam từ những năm nền kinh tế chúng ta mở cửa từ năm 1995. Một cái điều tâm huyết nữa là đối với bản thân mình thì như mình nói là mình rất cảm xúc rất là đặc biệt. Bởi vì mình làm từ lúc ra trường thì mình làm đúng một nghề thôi, đó là nghề bảo hiểm. Mà như chủ tịch cũng hay nói đó, chủ tịch cứ gọi là cứ nói tới bảo hiểm là nói tới anh Dũng. Cho nên là cái đó cũng là một cái mình rất là tự hào là mình đã đóng góp được cho cái thị trường bảo hiểm Việt Nam và đóng góp cho Bảo Long, và tiếp tục cùng với anh em Bảo Long tiếp bước để cùng nhau tạo dựng một cái cộng đồng bình an và thịnh vượng trong cái giai đoạn kế tiếp. Dạ rồi, mình thường thấy là trong một cái chặng đường 25 năm á, thì người ta nhìn lại như một cái cục diện toàn cục á, thì đúng đó là một cái bước tiến rất là dài. Nhưng anh cũng đã nói rằng là mình là một công ty cổ phần đầu tiên tại Việt Nam trong lĩnh vực bảo hiểm phi nhân thọ. Vậy thì ắt hẳn cái người đi tiên phong, cái người mở đường, cái người đặt cái viên đá bắt đầu cũng bao giờ cũng sẽ có rất là nhiều những cái thử thách. Nhà mình đã vượt qua thử thách đó như thế nào ạ? Có thể nói là không thể nói hết được những cái khó khăn thử thách mà anh em Bảo Long trong suốt 25 năm qua đã trải qua. Nhưng mà để vượt qua được những thử thách đó và để đạt được những cái điều ngày hôm nay thì tôi nghĩ rằng là nhờ Bảo Long đã có một cái đội ngũ, những cái con người có tâm, giỏi nghề và luôn luôn tận tụy với khách hàng. Chính cái sự có tâm của những con người đấy đã tạo dựng được cái lòng tin của khách hàng. Và đó chính là những cái giá trị lớn nhất mà Bảo Long đã có được cho đến ngày hôm nay. Dạ, như vậy thì với tất cả cái quyết tâm rồi yếu tố con người là cốt lõi thì Bảo Long đã xây dựng được rất là nhiều thành tựu trong 25 năm phát triển và trưởng thành. Nhìn lại tất cả quá trình đã qua thì không biết là bác Long cũng như là anh Dũng cảm thấy cái điều gì là mình tự hào nhất trong tất cả những thành tựu mà mình đã có được? Em xin mời bác Long trước ạ. Cái điều tự hào là cái mà chúng tôi cũng đã có đề cập, tức là chúng tôi cũng đã góp phần xây dựng nên được một cái đội ngũ chuyên nghiệp có tâm huyết, và đồng thời đó là cũng nghĩ rằng cái sự nghiệp của mình là gắn với cái sự nghiệp của Bảo Long. Đó là cái điều mà chúng tôi tâm đắc. Vậy là yếu tố là con người. Vậy thì đối với anh Dũng? Với vai trò là đồng hành, đồng chia sẻ với khách hàng thì cái câu đồng hành, đồng chia sẻ này nó đã đi suốt Bảo Long trong 25 năm qua. Và đến hôm nay thì nó vẫn còn trọn vẹn. Thì nó có rất nhiều những cái kỷ niệm sâu sắc của tôi đối với khách hàng cũng như là đội ngũ anh em Bảo Long. Nhưng mà nếu nói về cái kỷ niệm sâu sắc nhất á, thì tôi muốn nói đến một cái câu chuyện nó rất là bình dị, nó rất là đơn giản, chứ cũng không muốn nói đến những cái gì nó là vĩ đại, những cái bồi thường lớn hay là những cái sự cố xảy ra lớn, mà chỉ nói đến một cái chuyện là tôi nhớ đến cách đây 14 năm về trước, khi mà cơn bão Sang-sen là cơn bão số 6 đã tràn đến bờ biển miền Trung. Thì đó được coi là một trong những cái cơn bão mà lớn nhất trong vòng 20 năm qua đã đến Việt Nam.
Và cái hậu quả của cơn bão này đã làm cho hàng trăm ngàn gia đình mất nhà mất cửa. Và đặc biệt là đã chìm 700 cái tàu ở ven biển từ Quảng Ngãi đến Đà Nẵng. Dạ, Quỳnh Hương có nhớ Thì cơn bão ngay đó. tại thời điểm cơn bão đó vừa mới đi qua thì anh em chúng tôi cũng đã quyết định đi ra đến nơi bão đấy để thăm và hỗ trợ cho các gia đình đã bị ảnh hưởng bởi cơn bão. Thì khi đến một gia đình thì tôi gặp một người mẹ cũng lớn tuổi rồi, trên 70 tuổi, và một người con dâu. Thì họ đã nói với tôi rằng là mẹ đã mất cái ngôi nhà của mình. Bởi vì mẹ đang đứng trên cái móng nhà thôi, bởi vì cơn bão đã cuốn đi cái ngôi nhà của mình rồi. Cái điều thứ hai mất mát lớn hơn nữa, đó là cái con tàu là cái để mà tạo ra cái nguồn sống của gia đình. Cũng mất rồi. Do con trai của mẹ và đứa cháu nội đi thì cũng đã bị chìm. Và con của mẹ và cháu nội của mẹ cũng vẫn chưa thấy trở về. Thì ngay tại thời điểm đấy, anh em chúng tôi đã đến và cũng chia sẻ những mất mát của mẹ, và cũng trao những cái sự hỗ trợ của bảo hiểm, có thể là tiền và mì ăn liền và quần áo. Thì cái điều mà tôi xúc động nhất là khi mà chuyển những cái hỗ trợ của bảo hiểm đến cho mẹ, và khi mà cầm tay mẹ và nhìn vào mắt mẹ, tôi cảm thấy một cái sự chia sẻ, một cái sự an lòng mà mẹ đã cảm nhận từ phía anh em bảo hiểm chúng tôi. Đặc biệt trong ánh mắt của mẹ, mà cái ánh mắt đấy cho đến ngày hôm nay tôi ngồi đây và trong suốt cả cuộc đời của tôi đi làm thì tôi vẫn không quên. Nó sáng lên một cái niềm tin rằng con của mẹ và cháu của mẹ sẽ trở về. Thì cái câu chuyện đó tôi nghĩ rằng nó rất là bình dị, và nó cũng ảnh hưởng rất là sâu sắc đến cuộc đời làm việc của tôi trong bảo hiểm. Và tôi nghĩ bảo hiểm đó là một cái sự chia sẻ, là một cái sự bảo vệ, là một cái sự hỗ trợ. Nhưng nếu như mình chỉ nhìn về sự chia sẻ về mặt vật chất thôi thì đôi khi nó cũng chưa phải là đầy đủ. Đôi khi đó là một sự đồng cảm, một sự truyền nhiệt huyết cho nhau, và một cái ánh nhìn. Và ánh nhìn đó sẽ mãi mãi nó như là một cái sự động viên, một cái nguồn động lực rất lớn cho tôi khi mà mình đi làm bảo hiểm trong suốt mấy chục năm qua. Anh Dũng kể tới đây thì Quỳnh Hương bắt đầu hiểu được vì sao ở nhà Bảo Long tất cả mọi người từ cha cho tới các thế hệ con, các thế hệ cháu lại có thể tự hào về đội ngũ con người đến như vậy. Nãy giờ nghe anh kể Quỳnh Hương bắt đầu muốn rưng rưng. Thì Quỳnh Hương hiểu được là tại sao ở cái ngành bảo hiểm người ta lại cần một trái tim đến như vậy. Tại vì Quỳnh Hương tạm hiểu với tư cách là một người ngoại cuộc đi, thì bảo hiểm là cái chuyện mà đến với người trong những lúc ngoài ý muốn nhất. Vậy thì không chỉ đến với cái đầu của một người đang làm trách nhiệm bồi thường, mà còn đến với một cái trái tim chia sẻ, thì anh sẽ hơn là một người làm công việc, anh còn là một cái bờ vai, đúng không ạ? Dạ. Và nói thiệt là nãy giờ anh đang truyền cảm hứng được cho Quỳnh Hương rất là nhiều. Tại vì trước bây giờ á, thiệt là đây là lần đầu tiên được lắng nghe một câu chuyện gọi là trong nghề đi, mà những người ngoài nghề không phải lúc nào cũng có cái duyên có được cái sự chia sẻ đó. Vậy thì Quỳnh Hương cũng mong là các anh và các chị sẽ giữ được cái trái tim này để tiếp tục mãi mãi là đồng hành với lại những cái người khách hàng của mình trên một cái con đường rất là dài. Và bởi vì cuộc sống bây giờ mà bác Long thấy không, Quỳnh Hương càng nhìn cái đại dịch Covid vừa rồi càng thấy là sao mọi cái nó vô thường quá. Cho nên là ở đây chia sẻ với quý vị và các bạn là khi mà thực hiện chương trình này thì ban tổ chức có chuyển cho Quỳnh Hương một số những cánh thư. Bởi vì trước đây 19 năm Quỳnh Hương làm Thay Lời Muốn Nói, cho nên là cái gì chứ đọc thư là Quỳnh Hương cảm được rất là nhiều. Thì một trong những cái cánh thư đó nó rất là bất ngờ, bởi vì hình như là nó đến với một trong những người trong cuộc á. Thì ở đây Quỳnh Hương xin phép được đọc cho trước là cho bác Long, anh Dũng và tất cả quý vị đang theo dõi chương trình được nghe nha. Quỳnh Hương xin được bắt đầu
Chị Quỳnh Hương thân mến, đối với tôi, Bảo Long là nơi mà tôi đã gắn bó hơn 20 năm, là nơi tôi đi về mỗi ngày, là nơi tôi thực hiện công việc bổn phận của mình, là nơi tôi chia sẻ tình cảm của mình với những người đồng nghiệp và với những người bạn. Hơn 20 năm qua, tôi đã xem Bảo Long như gia đình thứ hai của mình và là một nơi để tôi đi về. Ban lãnh đạo của Bảo Long luôn nỗ lực tìm ra các hướng đi phù hợp với nội tại và định hướng phát triển an toàn của Bảo Long. Tôi thực sự cảm thấy tự hào khi thấy Bảo Long thay đổi từng ngày và vươn lên mạnh mẽ từng năm. Mỗi cá nhân khi đến với Bảo Long đều có những ước mơ và kỳ vọng riêng, nhưng tôi tin rằng với sự quyết tâm và đồng lòng của tất cả mọi người thì Bảo Long sẽ trở thành một ngôi nhà ấm áp, một hệ sinh thái, là nơi mà mọi người cùng làm việc, cùng phát triển, cùng chia sẻ những niềm vui, nỗi buồn, và là nơi mà mọi người trở về. Quỳnh Hương rất là thích cái từ hệ sinh thái ở đây. Bác Long có thể chia sẻ gì về cái chữ hệ sinh thái? Nơi mà Quỳnh Hương có cảm giác như là mọi người ở đó hít thở, cùng nhau phát triển, cùng nhau chia sẻ vui buồn, ấm áp, hạnh phúc. Nó không chỉ là một nơi làm việc. Bác có thấy như vậy không ạ? Bản thân tôi thì cũng rất là tâm đắc Dạ. với cái gọi là cái hệ sinh thái đó. Tại ở đây nó nói lên một cái gì đó nó sống động, Dạ. mà nó rất là thân tình. Nó rất là đời. Và nó cũng Nó rất có hơi là thở. một cái môi trường Dạ. nó lành mạnh. Dạ. Hẳn là với tư cách là một người cha trong gia đình thì bác cũng đã phả rất là nhiều những cái hơi thở lành để giúp cho mối nhà chung đó hoạt động. Thế còn anh Dũng nghĩ như thế nào? Tôi rất là cảm động và cảm thấy rất là hạnh phúc khi thấy những cái người đồng nghiệp của mình đã chia sẻ và cũng giống như tôi, Dạ. coi Bảo Long như là một cái nhà thứ hai. Và cũng cảm ơn cái lá thư tâm huyết của người đồng nghiệp đã hiểu cho cái công việc của những người làm lãnh đạo, làm điều hành như chúng tôi. Và tôi nghĩ rằng tất cả anh em chúng tôi cũng sẽ cùng nhau quyết tâm để làm sao xây dựng được một mái nhà Bảo Long thật là ấm áp, thật là thân thiện, và là cái nơi để mọi người đi và về, để mọi người cống hiến, để mọi người phát triển, để hướng tới cùng nhau tạo dựng một hệ sinh thái, một cộng đồng bình an và thịnh vượng. Cảm ơn anh Dũng. Những chia sẻ của anh Dũng, những chia sẻ trong lá thư đã giúp cho Quỳnh Hương, một người gọi là ngoại đạo đi, ngoài nghề bảo hiểm, như là một khách hàng, có thể có được một cái góc nhìn sâu hơn, gần gũi hơn với rất là nhiều những cái chia sẻ đời thường, mà qua đó những người ở bên ngoài có thể hiểu hơn về cái công việc bảo hiểm mà không phải lúc nào người ta cũng có thể hiểu đúng và hiểu một cách chân thực như thế này. Vậy thì như một bức thư sau đây nữa thì Quỳnh Hương cũng xin được trích đoạn một cái chia sẻ mà Quỳnh Hương cũng rất là tâm đắc, thưa quý vị. Những ngày đầu thành lập là những ký ức khó phai với nhiều khó khăn thách thức cả về nhân sự và công việc. Thời gian đầu, phòng bồi thường chỉ có hai anh em là tôi và anh Long, hiện đang là trưởng bộ phận trung tâm chăm sóc khách hàng. Có những thời kỳ tôi nghĩ khó có thể vượt qua được vì công việc cứ dồn dập. Rồi ở đây anh ấy lại nhắc lại cái cơn bão mà ban nãy anh Dũng mới vừa nói đây. Hay nhớ lại năm 2006, cơn bão Sansan đổ bộ vào Đà Nẵng gây ra rất nhiều thiệt hại đáng tiếc cho người dân. Chúng tôi đã phải thay phiên nhau suốt hàng tháng trời để cùng bộ phận giám định và các đơn vị giám định độc lập hoàn thành việc thu thập hồ sơ, đánh giá mức độ tổn thất, lên phương án giải quyết ngay cho bà con. Hay như vụ chìm xà lan chở gỗ lắm tại Bình Định do bão năm 2008 gây nên. Chúng tôi và cùng anh em phòng giám định, kế toán, phòng kinh doanh đã phải vào từng nhà dân để thu gom từng cái lóng gỗ họ vớt được. Nhiều trường hợp chúng tôi đã phải nhờ cả chính quyền địa phương và bộ đội biên phòng để đấu tranh với những đối tượng đầu nậu thu gom gỗ của dân để hòng bán giá cao kiếm lợi bất chính. Anh Dũng nhớ gì về cái vụ xà lan này không ạ? Đây là những người bạn, bức thư của những người bạn rất là đặc biệt của tôi. Thực ra những cái ký ức đó thì nó cứ hằn sâu trong đầu mình thì mình không bao giờ quên. Dạ. Đối với cái nghề bảo hiểm á, thì nó cũng đòi hỏi cần phải có những cái kỹ năng. Không ai mà hiếm người nào mà sinh ra mà có thể trở thành một người xuất sắc ngay từ đầu được. Cho nên là tôi rất là quý, rất là trân trọng những người mà luôn luôn cần cù, siêng năng, học hỏi để làm sao mình trưởng thành và có thể
gắn bó lâu dài với cái nghề của mình. Dạ. Như vậy thì có một cái điều mà ở đây bắt đầu Quỳnh Hương cảm thấy là một cái điều mà nhiều người mới vô nghề bảo hiểm có lẽ cũng cần biết và nên biết. Vậy thì đâu là những cái yếu tố cần và yếu tố đủ của một người nhân viên hoạt động trong ngành bảo hiểm thưa anh? Thực ra thì cái nghề bảo hiểm á, là một cái nghề khá vất vả và rất thú vị. Rất thú vị. Khá vất vả là gì? Bởi vì mình phải là tạo cái niềm tin khách hàng và phục vụ khách hàng mọi lúc và mọi nơi, bất cứ lúc nào khách hàng cần. Nó thú vị bởi vì bảo hiểm là một cái sản phẩm rất là đặc biệt. Không ai muốn mua bảo hiểm để mà nhận cái bồi thường của cái hợp đồng bảo hiểm đấy. Và người làm bảo hiểm á, thì cũng nhìn thấy những cái tổn thất đã xảy ra và mình phải học ở những cái tổn thất đấy để nói lại cho khách hàng của mình hiểu. Và chính khách hàng của mình hiểu thì khách hàng của mình ngăn ngừa, tránh được những cái tổn thất nó xảy ra. Và cái cuối cùng là mình tạo ra được cái sự an tâm cho khách hàng. Nếu mà nói như vậy thì cho phép Quỳnh Hương xin được tóm lược lại theo kiểu hiểu của Quỳnh Hương là một cái công việc này nó thú vị ở chỗ mặc dù nó nhìn vào trong những rủi ro, những nguy cơ, nhưng cả hai bên đều muốn vui, tức là người khách hàng sẽ muốn tốn một cái khoản tiền nhỏ thôi nhưng suốt đời sẽ không cần phải sử dụng đến cái khoản tiền đó. Còn bên anh thì muốn tạo được một cái sự yên tâm và suốt đời không cần phải đến giúp đỡ cái người khách hàng đó. Và luôn luôn mình phải hiểu được các cái rủi ro để mà có thể nói cho khách hàng mình hiểu. Cho nên cái điều kiện cần á, cái điều kiện cần như Quỳnh Hương hỏi á, phải là cái sự chính trực. Cái sự chính trực ở đây nó bao hàm rất là nhiều thứ. Mình làm sao mình phải trung thực với khách hàng, mình hiểu khách hàng của mình và mình tạo cái niềm tin của khách hàng đối với mình để mình có thể trở thành một cái chỗ dựa cho khách hàng những cái lúc khó khăn, những cái lúc cần thiết. Cái điều đủ á, thì cái nghề bảo hiểm như tôi vừa nói là nó cũng khá là vất vả. Cho nên các bạn có thể thấy bất cứ cái nghề nào á, thì muốn thành công thì bao giờ cũng đòi hỏi phải đam mê, phải yêu nghề. Nhưng cái nghề bảo hiểm á, thì đòi hỏi mình phải đam mê hơn, phải yêu hơn. Nhưng mà khi mình đã đam mê hơn, mình yêu hơn á, thì mình cần phải học hỏi, cần phải đào sâu để mình có nhiều kiến thức để mà mình có thể trở lại tư vấn, có thể là khuyên cho khách hàng để mãi mãi mình vẫn là cái chỗ dựa lâu dài cho khách hàng để đảm bảo cái sự an tâm của khách hàng. Dạ, xin được cảm ơn những chia sẻ của anh Dũng. Thế còn về phía bác Long, bác có cái lời khuyên nào dành cho những người trẻ bước chân vào trong lĩnh vực này ạ? Làm nghề bảo hiểm thì chúng tôi cũng hay đối diện với những cái mâu thuẫn đó. Tức là những cái người mà nhân viên của mình đó, thì mình yêu cầu là phải có cái sự kiên trì, phải có cái tình cảm và đồng thời đó cũng phải biết truyền đạt, giải thích với khách hàng. Trước khi bán bảo hiểm và sau khi bán bảo hiểm cũng phải là có những cái giao tiếp để rồi khi mà có những cái sự cố xảy ra đó thì hai bên cùng đứng về một cái phía đồng hành chứ không phải là những cái mâu thuẫn. Dạ đúng rồi. Đó là những cái mà chúng tôi đối diện. Và đồng thời đó thì chúng tôi cũng yêu cầu những người nhân viên bảo hiểm đó là phải biết nhìn và tiên liệu những cái điều khó khăn trong cái cuộc đời làm bảo hiểm của mình. Ở đây nó là phải một cái nghề, một cái nghề đặc thù của nó. Dạ thưa bác Long, trước khi chia tay với các khán giả của chương trình ngày hôm nay thì bác có điều gì để gửi gắm và chia sẻ với cán bộ công nhân viên của Bảo Long, đặc biệt là các thế hệ trẻ đang nối tiếp 25 năm sắp tới, cũng như là khán giả đang xem chương trình ạ? Tôi cũng muốn dành cái phần kết luận của mình trong cái phát biểu hôm nay đó là để mà cảm ơn những cái cơ quan chủ quản, những cơ quan quản lý nhà nước cũng như là những cái đối tác của Bảo Long đã giúp chúng tôi trong cái giai đoạn vừa qua. Những cổ đông của Bảo Long luôn luôn là động viên và tạo điều kiện cho chúng tôi.
Và một cái phần nữa đó là chúng tôi cũng luôn luôn ghi nhận và trân trọng những cái đóng góp của những người đi trước, tức là những người sáng lập ra Bảo Long, đồng thời những người lãnh đạo và những cán bộ nhân viên đã có mặt trong nhiều cái chặng đường của Bảo Long cho đến hôm nay. Và chính những cái đó là những cái điều mà nó làm động viên cho chúng tôi trong những cái lúc khó khăn. Và hiện nay thì chúng tôi cũng thừa hưởng những cái di sản đó. Và đối với nội bộ thì cũng thay mặt cho Hội đồng Quản trị và Ban điều hành thì cũng cảm ơn tất cả những anh em cán bộ nhân viên của Bảo Long. Cái thành tích ngày hôm nay đó thì có cái sự đóng góp rất là căn bản của những cái cán bộ nhân viên tại hội sở cũng như là tại 46 cái đơn vị thành viên của Bảo Long mà trải dài trong cả nước, và có những địa bàn rất là khó khăn và đời sống anh em cũng rất là khó khăn, nhưng mà tất cả thì cũng đều nhìn với một cái hướng chung của Bảo Long. Và cũng một cái điều cũng rất là gia đình, tức là cũng xin cảm ơn những người vợ, những người chồng của cán bộ nhân viên của Bảo Long của chúng tôi cũng có những cái hy sinh nhất định để cho người thân của mình hoàn thành cái nhiệm vụ của Bảo Long, mà có những lúc thì cũng rất là gay go. Thì chúng tôi nghĩ rằng chúng tôi hiện đang hạnh phúc để mà sống với những con người đó, và tất cả chúng tôi có một cái niềm tin là sẽ đưa cái sự nghiệp Bảo Long tới một cái tầm cao mới, và chúng tôi cũng đang làm cái nhiệm vụ là xây dựng những cái gì đó chuẩn bị tốt hơn cho những cái thế hệ Bảo Long sau này. Thật là đầy tính truyền cảm hứng cho các thế hệ tiếp sau, và Quỳnh Hương tin chắc rằng các bạn trẻ của nhà Bảo Long khi mà nghe những lời tâm huyết từ vị cha đứng đầu gia đình này thì hẳn là rất là cảm động và đầy nhiệt huyết để có thể tiếp tục lèo lái con thuyền Bảo Long đi trong cái chặng đường mới. Xin được cảm ơn bác Long đã đến với chương trình ngày hôm nay. Chúc bác nhiều sức khỏe. Dạ, chào bác ạ. Quý vị và các bạn thân mến, đặc biệt là các bạn cán bộ công nhân viên của Bảo Long, xin các bạn đừng rời mắt khỏi màn hình nha. Bởi vì tiếp theo đây thì Quỳnh Hương sẽ công bố kết quả chương trình thi đua Bảo Long hành trình 25 năm, bao gồm rồng vàng, rồng bạc và rồng đồng, cũng như là vinh danh các lãnh đạo xuất sắc nhất, cán bộ công nhân viên xuất sắc nhất trong năm qua. Những giải thưởng này như một lời khẳng định của Bảo Long dành cho cán bộ công nhân viên luôn cống hiến hết mình vì một Bảo Long vươn tầm cao mới. Quỳnh Hương xin được chúc mừng các đơn vị và cá nhân xuất sắc có tên sau đây đã đạt được những giải thưởng danh giá này. Mời quý vị và các bạn cùng dõi theo màn hình nha. Vẫn ham ăn với lại ham chơi, chú voi con ở bản đông, chưa có ngà nên còn trẻ con, từ rừng già chú đến với người, vẫn ham ăn với lại ham chơi. Voi con ơi, voi con ơi, mau lớn nhanh có đôi ngà to, có xuân đi mùa dặm đường xa, kéo vô cho mùa làng của ta. Voi con ơi, voi con ơi, mau lớn nhanh có đôi ngà to, có sức đi muôn dặm đường xa, kéo vô cho mùa làng của ta. Bài này là voi con ở bản rôn, voi con ở bản rôn, voi cha ở bên mình này, voi em ở xa này, voi con ơi, voi con ơi, voi con ơi. Bài này là voi con ở bản rôn, voi con ở bản rôn, voi cha ở bên mình này, voi em ở xa lại này, voi con ơi, voi con ơi, voi con ơi. Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đang quay trở lại với nhịp livestream ngày hôm nay. Quỳnh Hương trước cái phần mà công bố kết quả và các giải thưởng thì đang dừng lại ở những chia sẻ rất là xúc động của những lá thư cũng như là những trải lòng của bác Long và anh Dũng. Và thưa quý vị và các bạn có thể hiểu rằng trong môi trường công sở bộn bề, công việc và ít
có thời gian bày tỏ cảm xúc, và những dịp như thế này chính là những cơ hội quý báu để chúng ta trải lòng với nhau về hành trình 25 năm đáng nhớ vừa qua, phải không ạ? Và Quỳnh Hương cũng đã rất là cảm động trước những bức thư mà nó rất là mang cái kiểu của Thay Lời Muốn Nói vô cùng đặc biệt như thế này, cũng như là chứng kiến những tình cảm của mọi người dành cho nhau như một mái nhà. Quỳnh Hương rất là xúc động và hiểu thêm về công việc của những người làm bảo hiểm, cuộc sống của những người làm bảo hiểm. Và có thể nói rằng chỉ có một cái tình yêu nghề, say mê mang đến nhiều ý nghĩa cho khách hàng và cộng đồng, luôn yêu thương gắn bó lẫn nhau với tất cả những đồng nghiệp như trong các thành viên trong cùng một mái gia đình, mới gắn kết mọi người lại được thành một khối, tiếp thêm động lực để cho tập thể Bảo Long vượt qua mọi khó khăn và không ngừng lớn mạnh. Và quý vị khán giả đang theo dõi chương trình ơi, bây giờ là thời gian dành cho quý vị đây. Để thay đổi không khí thì Quỳnh Hương xin mời quý vị cùng tham gia một cái câu hỏi. Trời ơi, câu hỏi siêu dễ luôn. Đó là nhân kỷ niệm 25 năm thành lập thì Bảo Long sẽ dành những phần quà thật hấp dẫn dành cho quý vị trả lời đúng nhất, may mắn nhất khi theo dõi chương trình. Quý vị khán giả chỉ cần gõ vào phần bình luận cái câu trả lời của mình ngay dưới phần livestream của chương trình ha. Và chương trình sẽ chọn ra 5 vị khán giả trả lời đúng nhất, nhanh nhất sau khi Quỳnh Hương chấm dứt câu hỏi này. Nhớ nha. Kết quả công bố trên trang fanpage chính thức của Bảo Long vào ngày 12 tháng 7 năm 2020 nha quý vị nha. Phần quà đến từ Bảo Long đó là 5 gói sản phẩm bảo hiểm sức khỏe cá nhân và gia đình mang tên là Golden Health dành cho 5 khán giả may mắn nhất. Câu hỏi của chương trình là chuẩn bị 3, 2, 1. Bảo hiểm Bảo Long được thành lập vào năm bao nhiêu? Hết. Trời ơi, chỉ cần gọi là trừ ra một phát là ra rồi. Thưa quý vị, trong lúc mà quý vị không ngừng gõ những câu hỏi của mình dưới phần comment, phần bình luận ở dưới livestream này, thì ngay bây giờ đây Quỳnh Hương xin giới thiệu với quý vị và các bạn một gương mặt cũng rất là quen thuộc với rất nhiều khán giả theo dõi các chương trình vừa truyền hình vừa trên kênh YouTube trong những năm vừa qua. Một nghệ sĩ rất là năng động, vừa tích cực tham gia nhiều hoạt động trong ngành, vừa là một người mẹ và một người vợ rất là đảm đang. Và là một người phụ nữ hiện đại thì cô cũng có rất nhiều những mối quan tâm có liên quan tới việc đầu tư bảo hiểm cho gia đình. Và khi được chia sẻ về chương trình này thì cái câu đầu tiên cô chia sẻ với chúng tôi là cô nhận lời ngay, bởi vì cô cũng rất là quan tâm các vấn đề về sản phẩm bảo hiểm, mà nhất là bảo hiểm của Bảo Long. Vậy thì xin giờ phút này đây hãy cùng chào đón diễn viên Ốc Thanh Vân. Mời anh Dũng, anh vào trong vị trí chủ nhà nha. Em xin chào chị Quỳnh Hương. Chào em. Em chào anh Dũng ạ. Dạ. Mời Ốc ngồi nha. Dạ vâng. Ốc rất là vui và cảm thấy mình rất là vinh hạnh khi được có mặt ngày hôm nay cùng với Bảo Long. Cái chặng đường rất là dài mà Bảo Long đã đi qua. Nãy giờ thì em cũng đứng ở ngoài lắng nghe câu chuyện của anh chị và cũng rất là xúc động. Và em cũng xin được gửi lời chào đến bác Long cũng như tất cả những anh chị em, những người đã gắn bó cùng với Bảo Long trong suốt thời gian vừa qua. Và bây giờ thì ngày hôm nay quý vị có cảm thấy thú vị không? Bình thường Ốc Thanh Vân xuất hiện với tư cách là người dẫn chương trình rất là nhiều chương trình, nhưng hôm nay cô đến đây cũng nhường Quỳnh Hương dẫn chương trình, tại vì cổ có một vai trò quan trọng hơn, đó là một người tạm gọi là một người phụ nữ của gia đình đi, để đến đây để tìm hiểu thêm về một trong những cái sản phẩm mà Bảo Long rất là tâm huyết. Vậy thì không biết là Ốc Thanh Vân có muốn hỏi gì anh Dũng không, hay là muốn chia sẻ gì thêm không? Trời ơi, em cảm thấy là mình cần rất nhiều thời gian để đưa ra nhiều câu hỏi, bởi vì có quá nhiều điều khiến cho mình trăn trở và suy nghĩ, nhất là trong cái thời gian vừa qua. Phải nói nó là một khoảng thời gian rất là kỳ lạ đối với riêng cá nhân Ốc, và chắc là với mọi người cũng như vậy. Nhưng có lẽ là đối với những người hoạt động nghệ thuật nhiều năm và liên tục như em thì chưa có một khoảng thời gian nào lâu đến như vậy mà em không có đi quay. Em lăn quanh ở nhà và Vân cảm thấy đã có rất là nhiều điều mà trước đây mình đã bỏ quên. Không phải là mình không muốn làm, mà mình muốn mà mình làm không được. Quá bận. Dạ, công việc thì nó cứ cuốn mình đi như vậy. Thực ra thì thời gian vừa qua Vân cũng có sự chuẩn bị ít nhiều cho cái việc này. Tức là bản thân Vân cũng cảm thấy rằng là mình cũng hơi bị quá tải, bởi vì mình làm quá nhiều năm liên tục và đã chủ động giãn ra nhận ít chương trình để có thật nhiều thời gian cho gia đình và các con, và Vân còn mẹ nữa. Nhưng mà với thời gian đại dịch
Covid-19 vừa qua thì thực sự là ngoài cái chuyện mình giãn ra như vậy là sự chủ động của mình, thì mình có muốn đi quay cũng không được. Đó là một thời gian nghỉ bắt buộc nhưng mà Dạ. rất là hữu ích đúng không? Nên là nếu như mà mình chấp nhận nó theo kiểu là tôi buộc phải chấp nhận và khổ lắm thì chắc là cuộc sống của mình nó khổ lắm. nó khổ lắm và Vân sẽ không xuất hiện ngày hôm nay đâu. Nhưng mà Vân đã tìm thấy niềm vui và sự tích cực trong khoảng thời gian vừa rồi, và có rất nhiều điều mà Vân thấy trước đây nó là một điều xa xỉ với Vân. Ví dụ hai vợ chồng em là 10 năm trời không có đi ăn sáng cùng nhau, mà sau thời gian vừa rồi là ngày nào cũng ăn sáng với nhau. Thương không? Dạ, em cảm thấy điều đó rất là hạnh phúc và nó có giá trị với em. Có những buổi tụi em có thể cùng nhau xem một bộ phim hay và không có quá lo về cái chuyện là đến giờ là má My phải đi quay rồi, hay là đến giờ là má My, hồi đó là còn đi diễn kịch nữa. Nhưng bây giờ thì mình cảm thấy thôi, xê xích một chút cũng được, lâu lâu ngủ nướng một chút xíu cũng không sao. Đó là những cái điều rất là bình dị thôi. Rồi nấu nướng nè, dọn dẹp nhà cửa nè, rồi chăm sóc vườn cây là những điều nó rất là bình thường, nhưng mà đôi khi mình không có làm được trong những cái lúc mà mình buộc phải làm công việc chính của mình. Chính xác. Mà mình quên đi rằng là cái thời gian dành cho gia đình và con cái của mình mới là cái điều mà thật sự là đem đến cái năng lượng tích cực nhất cho mình. Nên em cảm thấy mình tìm thấy chính bản thân mình trong thời gian vừa qua. Một điều nữa mà Ốc nhận ra đó là hồi trước á thì nhà mình đi rất là nhiều, đi liên tục, rồi cứ ra đường là tốn tiền. Đi du lịch thì đương nhiên là tốn rồi, nhưng mà chỉ cần bước chân ra đường thôi thì một ngày bao nhiêu cái chi phí. Còn gọi là túm tụm nhau ở nhà thì tính ra tiết kiệm được nhiều lắm. Mà nó ra được bao nhiêu thứ hay ho. Dạ đúng, mà mình thấy là vậy là mình phải chỉnh lại cái kế hoạch tài chính của mình. Mặc dù em cũng là người cũng khá là tiết kiệm, nhưng mà rõ ràng là khi mình thấy cái thu nhập của mình nó không nhiều như trước đây nữa thì buộc lòng mình phải cân đối và kiểm soát gắt gao cái việc này hơn. Thì thực ra nó tốt thôi, và mình lập thành và giữ cái điều đó nó lâu dài thì là điều em rất là muốn. Và một điều nữa đó là bản thân Ốc cũng là người lạc quan, sống lành mạnh và luôn tin vào những cái điều tươi sáng. Nhưng mà đôi khi cũng có những lúc em bị những cái nỗi lo nó khá mơ hồ. Có những lúc thật sự là em sợ tự nhiên em bị đùng cái, em bị cái gì đó, xong rồi em không được sống một cuộc sống như thế này nữa. Rồi ai sẽ lo cho mẹ em? Tại vì tụi em thì hai vợ chồng em thì đều đã mất bố, chỉ còn hai mẹ thôi. Và hai mẹ cũng lớn tuổi rồi. Em còn 3 đứa con nhỏ và tụi em cũng có kinh doanh thêm nữa. Em rất sợ một cái điều gì đó nó xảy đến với mình. Thực sự cái nỗi lo này á, đôi khi nó cũng rất là mơ hồ, mà cũng có những lúc nó rất là trực diện. Nó mơ hồ là những lúc mà mình cảm thấy tinh thần mình không tốt và mình hay bị suy nghĩ tiêu cực. Còn nó trực diện là lúc nào? Bởi vì Vân chứng kiến những điều đã xảy đến với cuộc sống của mình. Mình và chứng kiến các những đồng người nghiệp của mình. Dạ đúng, những người bạn mình rất yêu thương. Người ta rất là khát khao được sống, nhưng mà biết làm sao được. Khi đó là cái số phận đã quyết định rồi. Mà con người của mình á, dù mạnh mẽ tới mấy thì cũng chỉ tới đó thôi. Có những điều mình không thể nào thay đổi được. Thành ra em có những cái lo ngại, và em nghĩ rằng chắc là mình phải suy nghĩ một cách thật là nghiêm túc về việc này. Thì em nhận thấy rằng là giữa những người bạn xung quanh em, những người thân của em, thì cứ coi như là tạm thời chia là hai phía đi. Một là những người mà bị lo nghĩ quá nhiều, tiêu cực, thì thời gian vừa qua thực sự là một sự khủng hoảng, một cái biến cố mà cả đời người có một đối với họ. Một bên còn lại là những người sống lạc quan tích cực, những người sống lành mạnh, những người có cái kế hoạch cho cuộc đời của mình, và những người có mua bảo hiểm. Người ta nói với em rằng là có những cái mình không quyết định được, nhưng cũng có những cái mình có thể chuẩn bị cho nó. Ví dụ chuyện bạn mua bảo hiểm, khi mà bạn đã có trong tay một cái hợp đồng bảo hiểm cho mình và cho người thân của mình, tự nhiên bạn cảm thấy là mọi cái sự bất an của mình đều được xoa dịu. Rằng là nếu như không may đi, có một cái sự cố nào đó xảy ra, thì cứ yên tâm rằng là vẫn có người bạn bảo hiểm ở bên cạnh mình để bảo vệ và chăm sóc cho mình. Thì nó cũng là một cái điều khiến cho em thấy rằng hơi tiếc cho mình, là bởi vì sao em không làm điều này sớm hơn. Chính vì vậy cho nên khi mà Bảo Long nhắn là Ốc ơi đến đây để tham gia cuộc trò chuyện này, em đã nhận lời ngay tức khắc. Bởi vì em biết rằng là đây sẽ là điều mà em thật sự phải quan tâm, một sự đầu tư thật là xứng đáng. Có thể nói những chia sẻ của Ốc Quỳnh Hương hiểu được. Bởi vì là cái đại dịch vừa rồi á, nó giống như một cái hồi chuông đánh vào trong cái ý thức hệ của tất cả mọi người, không chừa một ai hen. Cho nên là lúc này người ta sẽ có những cái thay đổi lại nhận thức. Nếu như trước đây có rất là nhiều người nghĩ về bảo hiểm rất là tiêu cực anh à. Cứ nghĩ là giống như là đang lừa, đang gạt, đang làm gì đó để lấy tiền. Thì những lúc như vậy, nhìn cái cảm giác yên tâm của những người mà có mua bảo hiểm á, thì mới thực sự biết đó là
một cái điều mà trước đây tại sao mình không nghĩ ra. Vậy thì ở đây sẵn có anh Dũng, hai anh em chia sẻ với nhau rất là nhiều những cái câu hỏi mà ốc quan tâm nha. Dạ, em không biết là trong thời gian vừa qua thì những khách hàng tìm đến anh á, lần đầu tiên á, thì cái tâm lý của họ như thế nào anh Dũng? Rất là cảm ơn Thanh Vân đã chia sẻ những cái điều mà vừa qua khi mà dịch Covid-19 nó đến. Thực sự thì tôi cũng là một người như Thanh Vân. Cái dịch Covid nó đến rất là kỳ lạ và tất cả mọi người đều có những nỗi lo. Kiểu như những không cái suy đỡ nghĩ được giống như luôn. nhau. Dạ. Chính xác. Thế tuy nhiên á, là có một cái đặc biệt đối với cái ngành bảo hiểm á. Bởi vì thực ra thì khách hàng thì cũng rất lo lắng và tự nhiên khách hàng mong muốn đi tìm kiếm để mua một cái bảo vệ như Thanh Vân vừa nói. Nhưng mà anh em bảo hiểm thì không thể nào gặp được khách hàng. Và rõ ràng là ở góc độ á, thuyết phục khách hàng mua bảo hiểm á, thì tự Vân và tự mọi người đã thấy rằng cần thiết phải có một sự bảo vệ để làm sao cho mình yên tâm, lo cho người thân của mình, cha mình, mẹ mình, chồng, con mình và những người anh em. Đấy thì dưới góc độ bảo hiểm thì thực sự mà nói là rất nhiều khách hàng đã chủ động liên lạc với công ty bảo hiểm, trong đó có Bảo Long. Thì anh em chúng tôi phải đẩy mạnh tất cả những cái gì có thể, bởi vì là cách ly đâm ra không gặp được khách hàng, cho nên phải tận dụng tất cả những cái kênh mà Bảo Long đã có. Thứ nhất là ở kênh call center là trung tâm dịch vụ khách hàng, telesale, bán hàng qua điện thoại cũng chúng tôi tăng cái lượng anh em lên và có thể bán bảo hiểm cho khách hàng qua điện thoại. Cái thứ hai là tăng cường các cái sản phẩm bảo hiểm thông trên online, thông qua website của công ty, cũng như là thông qua các cái mạng xã hội như là Facebook hoặc là những cái mạng xã hội khác để có thể kết nối để mà mang sản phẩm bảo hiểm cho khách hàng. Đặc biệt nữa là chúng tôi cũng đẩy mạnh cái việc liên kết với các cái nền tảng. Mọi người có thể thấy là ví dụ như mình lên Momo chẳng hạn thì mình có thể mua được bảo hiểm. Rồi mình lên Viettel, mình là khách hàng sử dụng điện thoại của Viettel thì mình cũng mua được bảo hiểm. Rồi mình có thể là một khách hàng trong cái lúc đấy thì mình phải mua thuốc ở Pharmacity. Thì Pharmacity cũng là một cái nền tảng để mà khách hàng có thể tiếp cận để mà mua sản phẩm bảo hiểm. Và rất nhiều những cái kênh online khác. Thì thực sự mà nói là trong suốt cái giai đoạn như vậy thì ở phía Bảo Long là tôi cũng yêu cầu tất cả anh em phải đáp ứng và cung cấp được tất cả các cái nhu cầu khách hàng kịp thời trong giai đoạn đấy. Và cũng mừng thì khi thấy rằng là khách hàng đã chủ động hiểu về sản phẩm và chủ động mua bảo hiểm. Thì đúng nghĩa là như một cái châm ngôn mà ở Bảo Long anh em tôi vẫn làm đó, làm sao phải dựa trên cái chữ thật. Mình phải làm sao hiểu được khách hàng có một cái nhu cầu thật là gì, đồng thời mình phải cung cấp cho khách hàng một cái sản phẩm thật, và cuối cùng đó là dịch vụ thật. Thì với cái tâm thế dựa trên cái chữ thật như vậy thì chắc chắn là mình sẽ tạo dựng mang lại được cho khách hàng của mình những cái giá trị thật nhất mà trong một cái hoàn cảnh rất là khó khăn và bí đát như vậy. Đúng không Thanh Vân? Rất đúng, em hiểu ý của anh Dũng. Tại vì cái này nó không phải là ảo đâu mọi người. Chúng ta có thể mơ hồ hay là mông lung về một thông tin nào đó, về một công ty bảo hiểm nào đó, bởi vì chúng ta chưa thực sự quan tâm và tìm hiểu. Nhưng đến khi mà mình đã tìm hiểu rồi thì Vân nghĩ rằng là những cái khái niệm đó nó sẽ được bắt đầu định dạng. Với cá nhân Vân thì cho đến bây giờ thì Vân cũng hiểu được một phần nào đó về bảo hiểm rồi. Tuy nhiên nếu mà nói về các gói để mà mình tham gia bảo hiểm nó đúng với nhu cầu của mình nhất thì thực sự cũng phải rất là cần sự tư vấn của các nhân viên bảo hiểm chuyên nghiệp. Và em nghĩ điều đó nó cũng rất là thiết thực dành cho mọi người, bởi vì đó là cái từ thật mà anh Dũng vừa nhắc tới đó. Thì nếu mà mọi người muốn bắt đầu để chọn một gói bảo hiểm thì theo anh Dũng thì mọi người nên bắt đầu từ đâu ạ? Theo tôi thì cái quan trọng nhất là mình phải chọn được một cái công ty bảo hiểm có đủ uy tín. Và thứ hai nữa, công ty đó có những người đội ngũ tư vấn có tâm. Và cái điều quan trọng nhất là mình phải dành thời gian để mình đọc, mình tìm hiểu về cái quyền lợi bảo hiểm. Đúng rồi. Bởi vì đôi khi á, kể cả những người tư vấn có thể giải đáp được những cái thắc mắc của mình. Nhưng tuy nhiên nếu mình không đọc một chút á, thì mình cũng không biết là mình mua cái gì. Mình mua cái gì. Cho nên là cũng may là mình đã thấy là mình cần cái nhu cầu là mình thấy rồi. Cho nên là mình đọc một chút thì mình thấy rằng cái sản phẩm đó nó có đúng thật với cái nhu cầu thật của mình hay không. Còn ở phía góc độ công ty bảo hiểm
thì đối với rất là nhiều người khi mà mới đi mua bảo hiểm lần đầu tiên á, thì thực ra là những cái thuật ngữ về bảo hiểm thì nó hơi xa lạ, hơi khó hiểu một chút. Thì các công ty bảo hiểm thì đội ngũ tư vấn viên cũng được đào tạo rất là đầy đủ, thì họ có thể giải đáp thắc mắc cho mình. Và đồng thời nữa thì tôi cũng nghĩ là phần lớn nhiều công ty bảo hiểm cũng đã xây dựng được cái trung tâm dịch vụ khách hàng. Thì với những cái trung tâm dịch vụ khách hàng này thì 24/7, thì bất cứ khách hàng bất cứ lúc nào thì khách hàng có thể gọi, vẫn có thể gọi cho trung tâm nếu như mình cảm thấy có cái thắc mắc gì, cái điều gì mình chưa cảm thấy rõ, chưa an tâm thì mình gọi, thì cái trung tâm đấy họ có nhiệm vụ ghi nhận lại và giải đáp những cái thắc mắc của mình cho đến khi mà mình hiểu rõ thì thôi. Em nghĩ điều này là cần thiết. Tại vì nếu như mà mọi người không có tìm hiểu thì chúng ta sẽ cảm thấy hình như là mình hơi hoang phí tiền cho một cái gói bảo hiểm nào đó. Hoặc mơ hồ. Nhưng mà ở tuổi này, trước đây có thể 5-10 năm trước Vân không có hiểu nhiều và không nghĩ quá nhiều về tương lai xa xôi. Nhưng mà ở tuổi này thực sự là lúc nào trong em cũng có những cái suy nghĩ, chị Quỳnh Hương. Bởi vì vừa rồi mình nhắc tới đại dịch thì cứ coi như đó là một cái biến cố rất là lớn của toàn nhân loại đi. Thì có thể nó còn hơi xa vời một tí, nhưng mà gần hơn những cái cơn giông đến với thành phố chúng ta, và đang đi xe ngoài đường tự nhiên đùng một cái cây đổ. Những cái như vậy làm sao mà mình biết trước để mình tránh nó, để mình chuẩn bị? Không biết được. Vâng, nếu mà chẳng may tự nhiên mình bị như vậy thì làm sao? Gia đình mình, con cái của mình, cuộc sống của mình, tất tần tật mọi thứ nếu nó đang ở trên vai của mình thì lúc đó ai sẽ là người gánh đây? Cho nên là Vân nghĩ sự chuẩn bị này có thể đối với nhiều người mà họ đã chuẩn bị từ sớm á, thì đó là một điều rất là may mắn của họ. Còn nếu như mà hơi muộn một chút thì cũng cứ bắt đầu đi, thà muộn còn hơn là không. Ở đâu bao giờ là muộn đâu. Bây giờ mình vẫn còn kịp mà, đúng không? Nên là thôi thì bây giờ chúng ta thật sự nghiêm túc và quan tâm đến sức khỏe, đến tính mạng, đến cuộc sống của mình, thì có lẽ là chúng ta cần phải đầu tư về việc này một cách nó thật là sâu sắc. Thì em không biết là đối với những người nếu mà thu nhập của họ cao á anh Dũng, thì cái việc mà họ mua bảo hiểm có lẽ là cũng không phải là quá khó. Nhưng mà đối với những người bình dân hơn thì họ nên chọn cái gói bảo hiểm như thế nào để gọi là cái quyền lợi của họ ở cái mức tối thiểu nhưng mà họ vẫn cảm thấy yên tâm ạ? Như Vân vừa nói á, thì mình nên hiểu, mình nên nhìn cái sản phẩm bảo hiểm nó như là một khoản đầu tư. Thực sự qua cái sự việc như vừa rồi á, thì ngay cả bản thân tôi cũng vậy, là mình nhìn thấy nó rõ hơn. Mình phải thấy cái sản phẩm bảo hiểm nó như là một khoản đầu tư vào trong rủi ro. Bởi vì nếu như mình nhìn nó dưới góc độ đấy á, thì khi mình đầu tư vào càng nhiều, càng tốt thì mình sẽ thu lại được những cái tốt hơn. Chứ nếu như mình nhìn cái sản phẩm bảo hiểm dưới góc độ đó là một cái chi phí thì nó quá nặng nề. Mình tìm cách mình giảm chi phí. Mà mình sẽ cảm thấy giống như mình tìm mắc cách mình nợ. giảm chi phí, đúng không? Hiểu rồi. Cho nên nếu mình nhìn dưới góc độ là một cái khoản đầu tư vào trong rủi ro thì nó sẽ bảo vệ mình trong tương lai. Thì mỗi một người đều có với cái thu nhập của mình thì mình có thể chọn một cái khoản đầu tư phù hợp, đầu tư phù hợp. Nhưng mà theo tôi á, thì có 3 cái gói bảo hiểm mà chính nhất mà những cái người đi làm và mình có những cái thu nhập trung bình có thể quan tâm. Đều đặn. Thứ nhất đó là mình cần phải có một cái đầu tư vào một cái bảo vệ cho chính sức khỏe, tính mạng của mình, của những người thân của mình, đó là cha mẹ mình, chồng con mình và những người anh em của mình. Ở dưới góc độ bảo hiểm thì người ta sẽ cung cấp được một cái gói bảo hiểm không chỉ riêng cho một người mà có thể cho cả một nhóm người, một gia đình, cho tất cả những cái sản phẩm như là bảo hiểm cho sức khỏe, đúng không? Bệnh tật, bảo hiểm cho sinh mạng, bảo hiểm cho cả tai nạn nữa. Đấy, thì nhìn xa hơn chung trong một gói. Và nhìn xa hơn một nữa thì đối với mình, quan trọng với mình hơn nữa, ngoài cái người thân của mình, đó là cái gì? Đó chính là ngôi nhà của mình, cái nơi mình sống, đúng không ạ? Cho nên mình cần phải có một cái bảo vệ cho chính cái ngôi nhà của mình. Thì ở bảo hiểm thì cũng có một cái gói sản phẩm bảo hiểm cung cấp để bảo vệ cho ngôi nhà. Đó là gì? Đó là những cái hư hỏng của cái ngôi nhà của mình. Em mới biết vụ này luôn. Cũng như là những cái tài sản bên trong, những cái tài sản bên trong ngôi nhà của mình. Ví dụ như là tivi hay máy lạnh, những cái đồ nội thất bên trong. Và đặc biệt hơn nữa là cái gói bảo hiểm này còn bảo vệ cho cái trách nhiệm của mình, tới góc độ mình là chủ nhà nữa, đối với xung quanh, đối với hàng xóm xung quanh mình. Và
trách nhiệm của mình đối với những người đến chơi, đến ở trong cái ngôi ngôi nhà nhà của mình. đó. Thì đó, Chẳng may thì đó mà có là xảy ra cái xảy gì. thì cái gói bảo hiểm này có thể Hay cung quá cấp ha. cái bảo vệ Em đấy. không thực sự em nổi cái óc đoạn vừa Và- rồi, tại vì nó rất là nhân bất văn ngờ luôn. đối với em ạ. Và cái thứ ba Dạ. đó là khi mình đi lại, đúng không? Tất nhiên vừa rồi Đi thì mình xe không được hả? đi lại nhiều, nhưng mà chắc chắn bây giờ thì mình rất muốn đi lại rồi. Dạ. Thì đó chính là cái xe đi trên đường. Dạ. Thì khi mình mua gói bảo hiểm xe đấy thì sẽ bảo vệ cho mình khi những cái tai nạn xảy ra, những cái bất ngờ xảy ra, ví dụ như là đâm va hay là bất ngờ cơn bão tới, đúng không? Dạ. Thì bảo vệ cho những người ngồi trên xe. Đó, là mình, là lái xe, là chồng con của mình, khách của mình ngồi trên xe. Dạ. Rồi cái thứ hai là bảo vệ cho cái xe của mình, lỡ như nó bị hư hỏng. Dạ. Và đặc biệt cái thứ ba á, là bảo vệ cho cái trách nhiệm của mình. Dạ. Lỡ như mình đi xe thì mình tất nhiên là mình tuân thủ luật pháp, nhưng mà trong một cái lúc bất cẩn nào đấy thì mình gây tai nạn đối với một người khác, làm hư hỏng xe hay là tài sản của một người khác. Ví dụ như vừa rồi ở trên Ba Mê Thuột, đúng không? Cái xe mà chạy vào trong chợ đó, đó thì làm hư hỏng xe Đấy quá nghiêm trọng. và tài sản của người khác cũng như là tính mạng của người khác. Thì như vậy cái gói bảo hiểm này có thể cung cấp được những cái bảo vệ đó cho mình. Đấy thì ở dưới góc độ là một người tư vấn để bán bảo hiểm thì tôi nghĩ đó là 3 cái gói cơ bản nhất mà một người mà có cái thu nhập trung bình nên mua. Và bằng cái mức thu nhập của trung bình thì cũng thừa sức có thể trích một phần trong cái thu nhập đấy để đầu tư vào những cái gói bảo hiểm này, giống như là một khoản đầu tư của mình đó, cho tương lai đối với các cái rủi ro trong bảo hiểm. Em thấy gói nào cũng cần thiết hết trơn á. Chỉ có là nếu như mà mình có điều kiện hơn một chút thì mình sẽ chọn cái mệnh giá nó Cái cao mức hơn, đúng đúng không rồi. ạ? Còn người mà ít điều kiện hơn thì vẫn là các gói đó, nhưng mà nó sẽ ở mức cơ bản hơn. Nhưng mà dẫu sao thì mình vẫn cảm giác rằng là ngôi nhà mình ở nè, cái xe mình đi nè, tính mạng của mình, sức khỏe của mình và những người thân trong gia đình của mình, dù gì đi chăng nữa vẫn được bảo vệ. Thì em nghĩ điều đó chỉ cần mình có cái tinh thần đó thôi là mình đã cảm giác mình yên tâm để mà mỗi ngày mình ra đường mình làm việc rồi. Chính xác. Chứ còn khi mà cái điều này nó lỏng lẻo á thì mình Sống với sự nơm nớp. rất là dễ hoang mang. Và Vân nghĩ rằng là thực ra là chúng ta không có mong những cái biến cố nó xảy ra, nhưng mà đôi khi chúng ta cũng phải cảm ơn một cái sự cố nào đó nếu mà nó có bất chợt xảy đến, để lúc đó mình mới Cảm có cơ tỉnh hội đó ha. mình nhìn lại bản thân mình nhìn lại cuộc sống của mình xem là mình có còn thiếu sót điều gì đó hay không. Thì sau cuộc trò chuyện ngày hôm nay em cũng sẽ tự dò lại xem là em cần phải làm những gì cho bản thân em, cho gia đình và các con của em. Và Vân nghĩ là mọi người cũng dành một chút thời gian để chiêm nghiệm lại cuộc sống của mình, và sẽ không phải là một sự phí phạm đâu nếu như mà bạn có một sự đầu tư để mà bạn bảo vệ tốt hơn mọi điều nó gắn liền với cuộc sống của bạn. Và khi mình sử dụng một gói bảo hiểm đủ tin cậy á, thì em nghĩ là cuộc sống của mình nó sẽ an tâm hơn. Và khi đã an tâm rồi thì mình cũng sẽ dễ vui, dễ hạnh Đúng phúc rồi, hơn. cái mặt mình sáng rỡ đó, giống như mặt của cô Vân. Bữa nay nó đã sáng rỡ như vậy, mai mốt mua bảo hiểm xong rồi chắc còn sáng rỡ nữa. Em sợ là sắp tới em làm phiền bên anh hơi nhiều á. Tại anh nói là đội ngũ bên anh là sẵn sàng nghe điện thoại của khách hàng, đúng không anh? Nhưng mà giờ em mua nhiều gói quá chắc em gọi hơi nhiều. Không những là sẵn sàng nghe điện thoại của khách hàng, mà Vân chỉ cần để lại một lời nhắn, hoặc là Vân chỉ cần một cái click ở trên các cái nền tảng xã hội, hay là Vân có thể lên cái trang web, thì các cái người tư vấn viên của công ty bảo hiểm, trong đó có Bảo Long nữa, sẽ tự động người ta sẽ đến để liên lạc với Vân. Tất nhiên là liên lạc để ngồi tư vấn cho Vân vào những cái thời gian thích hợp, để tránh ảnh hưởng tới cái công việc của mình hàng ngày. Nói chung là giờ em vui rồi. Em cảm thấy nhẹ người rồi, thỏa mãn rồi đó chị Quỳnh Hương. Quỳnh Hương hiểu và đồng cảm với cảm giác của ốc Thanh Vân, bởi vì là chúng tôi đều là những người mẹ, những người tạm gọi là các bà nội tướng của gia đình đi. Thì cái việc mà làm sao để không phải là chỉ để cho cái phần bên ngoài phát triển, mà cái phần cội rễ, và làm sao để an tâm từ trong chính cái gốc rễ của gia đình mình, nó cũng rất là quan trọng. Và cá nhân Quỳnh Hương cũng thành thật khuyên các bạn rằng hãy tìm hiểu một cách nghiêm túc và hãy mua những cái gói bảo hiểm phù hợp để cho các bạn có được một cái sự an tâm để sống một cách lâu dài. Rồi trên cái nền tảng an tâm đó mình có rất nhiều những cái cơ hội để mình phát triển sống vui vẻ và thịnh vượng ha. Rất là cảm ơn những chia sẻ của Thanh Vân như là một khách hàng rất là
có nhu cầu xứng đáng rất là thực tế để tìm hiểu với Bảo Long. Cảm ơn anh Dũng cũng đã chia sẻ và tư vấn rất là chân thành cho cả Vân lẫn Quỳnh Hương nữa. Và thưa quý vị và các bạn, trong 25 năm hình thành và phát triển thì chất lượng phục vụ của Bảo Long ngày càng được nâng cao, và thành tựu của Bảo Long không chỉ thể hiện qua những giải thưởng uy tín nè, những báo cáo kinh doanh khả quan, mà còn ở lòng tin cậy của các khách hàng dành cho doanh nghiệp nữa. Và sinh nhật lần thứ 25 của Bảo Long cũng là một thời điểm vô cùng ý nghĩa, là một dịp hiếm có để chúng ta cùng ôn lại những kỷ niệm sâu sắc, những bài học vô giá trong hành trình vươn mình của Bảo Long. Dừng lại một chút ở chặng đầu tiên của hành trình để chúng ta hiểu thấu đáo hơn về chính mình, về những giá trị mà Bảo Long đã theo đuổi trong suốt 1/4 thế kỷ. Và Quỳnh Hương cũng tin rằng những cán bộ công nhân viên của Bảo Long đang theo dõi chương trình ngày hôm nay sẽ không thể quên cột mốc lịch sử này. Để rồi sau 25 năm nữa thì các bạn sẽ vô cùng tự hào khi hồi tưởng lại và kể lại cho các đồng nghiệp trẻ của mình nghe về những gì mình đã trải qua vào dịp kỷ niệm Bảo Long 50 tuổi, đúng không ạ? Và bây giờ thì nhằm kỷ niệm lần sinh nhật thứ 25 cũng như là tri ân những khách hàng đã sử dụng dịch vụ của mình, thì Bảo Long đã triển khai rất nhiều chương trình bốc thăm trúng thưởng. Và tại đây chúng tôi xin được công bố danh sách các khách hàng đã may mắn trúng thưởng là nhiều lượng vàng SJC. Xin mời quý vị hãy theo dõi kết quả trên màn hình này nha. Bài này là voi con ở bàn rôn. Voi con ở bàn rôn. Voi cha ở Tây Nguyên này, voi em ở xa này. Voi con ơi, voi con ơi, voi con ơi. Bài này là voi con ở bàn rôn. Voi con ở bàn rôn. Voi cha ở Tây Nguyên này, voi em ở xa lại này. Voi con ơi, voi con ơi, voi con ơi. Và một lần nữa chúng ta sẽ nghe ca khúc Chú Voi Con ở Bản Đôn với sự trình bày của ban lãnh đạo. Lần này nữa là sự góp mặt của thêm cán bộ công nhân viên của Bảo Long. Những giọng ca rất là tươi vui, tràn đầy nhiệt huyết, cũng như là tràn đầy những niềm hứng khởi để bước vào chặng đường 25 năm tới. Ca khúc này cũng đã chính thức khép lại chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Và thay mặt cho ban tổ chức chương trình, Quỳnh Hương xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã chia sẻ với chúng tôi những khoảnh khắc trong chương trình vừa qua. Cũng ước mong là quý vị và các bạn cũng sẽ tiếp tục gắn bó với Bảo Long trong chặng hành trình sắp tới. Chúc Bảo Long sẽ tiếp tục vững vàng và ngày càng vươn mình lớn mạnh về mọi mặt để có thể tiếp tục mang đến dịch vụ tốt nhất cho khách hàng, góp phần vào trong sứ mệnh tạo dựng một cộng đồng bình an và thịnh vượng. Xin chào tạm biệt quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại. Cảm ơn anh Dũng. Cảm ơn Quỳnh Hương. Cảm ơn ông Thành Vật. Cảm ơn chị Quỳnh Hương, em cảm ơn anh. Cảm ơn và cảm ơn Bảo Long rất là nhiều vì ngày hôm nay. Xin chào tạm biệt. Xin chào. Và hẹn gặp lại. Con ở Bản Đôn, chưa có Nga nên còn trẻ con. Từ rừng già chú đến với người, vẫn ham ăn với lại ham chơi. Chú voi con ở Bản Đôn, chưa có Nga nên còn trẻ con. Từ rừng già chú đến với người, vẫn ham ăn với lại ham chơi. Voi con ơi, voi con ơi, mau lớn nhanh có đôi ngà to, có xuân đi mùa dặm đường xa, kêu hô cho mùa là của ta. Voi con ơi, voi con ơi, mau lớn nhanh có đôi ngà to, có xuân đi mùa dặm đường xa, kêu hô cho mùa là của ta. Bài này là voi con ở Bản Đôn. Voi con ở Bản Đôn. Voi cha ở Tây Nguyên này, voi em ở Gia Lai này. Voi con ơi, voi con ơi, voi con ơi. Bài này là voi con ở Bản Đôn. Voi con ở Bản Đôn. Voi cha ở Tây Nguyên này, voi em ở Gia Lai này. Voi con ơi, voi con ơi, voi con ơi.
Một lần thôi người, một lần thôi đừng, hãy nói với anh rằng voi nó sẽ quay lại. Đừng để anh một mình, đừng để những áng tình vụt bay theo tiếng mưa rơi ngoài kia. Chờ voi mãi rồi, đợi voi mãi rồi, con tim anh đang khô héo từng ngày. Voi có hay chăng và voi có biết chăng, nơi đây trái tim anh đang lặng câm. Nếu như một ngày mai voi còn quay trở lại, thì anh sẽ đi cùng voi mãi mãi. Có voi thật rồi, đã yêu voi rồi, từ đây ta luôn có nhau. Chú voi con ở bản đồ, chưa có ngã nên còn trẻ con, từ rừng già chú đến với người.